có đi xem pháo hoa. Gọi em Nga làm gì? Xem em có đi xem pháo hoa. À. Còn 2 phút nữa là đốt rồi. 58 không? Thế làm đi nào rồi? Wow, bạn kia bắn pháo hoa. Đâu bắn đâu, đâu bắn đâu. Đông chưa? Này núi thôi ở thích đấy. Quay về á? Nó bắn chỗ nào Lạng Sơn ấy? Nó bắn ở bên tỉnh ấy. À, cái đấy xem bắn mới thích. Lên Kia bắn rồi ấy. núi quay về cái mà tranh nhau rồi ngã lăn xuống. Lên trên. Lên, gọi lên. Hôm trước đi Hà Nội tàu sướng thật đấy, rộng rãi. Đi nó rẻ nhá, có 7 mấy nghìn thôi nhá. Mà đi ô tô mất hàng trăm mấy. Không nên đi về hết 200. Đi về 200. Khác cùng nhau. Ui. Wow. Hôm nay nó bắn đây nhỉ? Ui. Nào nào có xe chữa cháy đấy. Bên này bắn này. Kia bắn kìa. Ui. Wow. Nào, công an tập trung đấy nhiều đấy. Bắn ngay chỗ hàng rau đấy luôn. Bắn ngay chỗ hàng rau kìa. Chúng ấy công an đứng một đống này à? Không? Cái xe. Mấy thằng này mà bắn góc này có phải hay hơn nhỉ? Ui, khắp nơi đều bắn. Khắp nơi đều bắn. Ui, một phương mà có hết. Gom mấy thằng này về đốt chung một chỗ rồi hay không nhỉ? Nó bắn ít quá. Cái này bắn chuẩn pháo nó nhà nước đầu tư pháo đẹp cho bắn nó cao hơn. Ý cháy cửa hàng của mình thì thôi. Nổ. Ui, có khi phi vào chỗ nó bắn hay hơn đấy mà. Ai cho vào với? Trắng. Ở đây bị che tầm nhìn thấy bên trên. Tưởng nó bắn pháo đài biết đâu, ngoài năm nó bắn đấy mà. Ui, khói mù mịt hết này. Phải có chồng quay cá nè. Cái này mà không nét 21 chấm á. Đó iPhone nào đọ đấy. Phi xe vào đấy đi xem được vào không? Thôi vào làm gì? Vào đâu ai đâu vào. Ngồi đây xem là được. Ồ, có vài cái thấp tẹt này.
đây nhìn nhá. Bỏ đi. Ai sáng hơn. Phóng hết cờ nhá, cùng nhau phóng hết cờ nhá. Đây. Xem ai đổ nét rồi nhá, phóng hết cờ đi. Hết cỡ rồi. Trời hết. Đâu rồi. Này. Trời. Wow, wow. Ui đẹp nhỉ. Em nhỏ. Ui. Trông quay ra xa lên. Cái này bọn nó sắp xếp hết rồi đấy. Đây hình gì đây? Hình trái tim à? Vâng. Hay. Mạnh chưa? Ui, quả kia mới là thích kìa. Ui, nhìn quả kìa. Không thể hướng dẫn được. Sắp hết rồi. 6 phút rồi. Ô, kiểu gì đây? Chán nữa, vòng này bắn pháo hoa chán nữa. Bọn kia hết pháo hoa không? mấy thằng đốt pháo bé. Dưới này này, định đọ sức kìa. Mấy thằng đốt cùng này, đây kìa, đây này. Bây giờ nhiều người gửi tin nhắn quá.
đi. Như kiểu nòng nọc này. Trái tim đây mới là trái tim mà. Đâu? Đây kính như kiểu quạt đấy. Ui sáng kìa. Quả trắng kia bây giờ sáng. Quả trắng kia sáng rực luôn. Ui dồi, mấy đang chơi đây này. Kia pháo ghẻ mua Trung Quốc đi. Ra những bọn kia phải con này đốt hết mới đốt nhỉ. Và nhìn như thế biết giống gì không? Thiên hà. Thiên hà. Mấy chấm nó là những ngôi sao. Ui mấy thằng bên này đốt cũng to. Đợi con này đốt xong đã nhỉ. Mấy con người xem hết không? Mẹ mới có bọn nó mới bắt được chứ. Mạnh vào. Này chắc là 5 người bắn đấy nhở. Ai biết. Thế đâu. Ô, nó không cho xe máy vào à? Kia. Có người đi lại không? mấy Thế rồi.
từ tiếng. Nó lại cho lên này, nó lại cho lên. Bây giờ mấy bọn này chả thấy đốt rồi nhỉ? Thế Từ mình về. mình về đi. Từ đá để người ta về hết đá. Đông này chen chúc làm gì? Và từ từ. Để người ta về hết đá.